Rồi, mình sẽ hướng dẫn các bạn viết cái hàm VB Excel để tính được diện tích cốt thép của bố trí một lớp như thế này. Ok, mình bắt đầu nha. Mở cửa sổ Visual lên, insert một cái module và dưới cái hàm thì lúc này chọn là một chút nào là function tên hàm diện tích thép, diện tích cốt thép, diện tích diện tích thép, diện nói số vào là thép, chin và cái chữ giờ là double. Rồi trong diện tích thép thì có cái hằng số là pi, mình sẽ thay với một cái hằng số pi. Rồi dán pi vào 3.1416 gì đó. Ok, như vậy thôi. Thì để viết được cái hàm này thì thứ nhất là mình phải xác định được, mình sẽ tìm ký tự là D. Mình phải cố định là chữ D nha. Thì lúc này mình sẽ tìm được cái vị trí D của nó. Ok, mình sẽ điền một cái biến để tìm vị trí D nó là vị trí D. Ok, lúc này là vị trí D sẽ bằng WorksheetFunction.Find. Rồi mình sẽ truyền vào cái đối số cái chuỗi này là cái chuỗi R1, thì lúc này cái chuỗi cái này chính là giá trị tìm kiếm của chữ D, và cái chuỗi tìm kiếm là chuỗi nào, chính là cái chuỗi thép này. Ok, rồi mình đã có được cái vị trí này, thì lúc này mình sẽ tính được diện tích cốt thép là diện tích thép sẽ bằng thứ nhất là cái hàm left, chính là lấy chuyện số lượng của nó, của cái chuỗi thép, số lượng của nó thì mình lấy mấy ký tự, lấy mấy ký tự đó chính là lấy giá trị từ vị trí đầu cho đến vị trí D này. Thằng này nó sẽ đến với 2 thì nó sẽ lấy D trừ 1, đúng không? Lấy cái vị trí trừ 1, vị trí D trừ 1. Vì sao? Vì khi mình tìm á thì lúc này cái D, giả sử cái đầu đi, cái D của nó là hình thứ nhất là thứ hai. Lúc này D bằng 2, tức là cái vị trí tìm D là sẽ bằng 2. Thì mình chỉ lấy một cái trị thôi, mình sẽ trừ cho 1. Thứ tự dưới nó 3 thì mình lấy 2 trị đó. Ok, mình trừ 1 nó còn 2. Ok, đây chính là số lượng, và mình nhân cái gì? Số lượng nhân cho pi nè, nhân diện tích một thép pi nhân D. D lúc này chính là đường kính phía sau của nó. Đường kính phía sau lúc này mình sẽ dùng hàm right. Cái chuỗi mình lấy cũng là chuỗi thép, và lấy mấy ký tự. Lấy lúc này mình sẽ lấy chiều dài của thành cái chuỗi đó, trừ cho thằng này nãy là ở vị trí thứ hai, thì có nghĩa là thằng này 4 chỉ trừ 2 sẽ còn 2. Tương tự này là 5 trừ 3 sẽ còn 2, thì tương tự lúc này mình sẽ trừ vị trí D của nó thôi. Bình phương lên, bình phương chia 4. Ok, lúc này mình đã có được cái diện tích cốt thép. Thử nha, diện tích thép của này. Ok, đúng không các bạn? Đúng không? Thử nha. Thông tin này bạn cứ bấm thử cái quả này. Ok, mình xin kết thúc video tại đây.